Một chiếc máy sinh ra để phục vụ cho anh em hàn gia đình, hàn cơ động mang đi công trình này. Một con mic 200D3 của đồ cực kỳ nhỏ gọn, chạy con dây 5 cân. Hàn khỏe, hàn êm. Mấy em test thử với em Quân nhé. Này. Hàn chấm ngắt nhá. Bắt mát cực kỳ gọn và nhạy. Chấm phát nào là bắt phát đó. Còn khi hàn dê này, em mình thấy này, dòng hàn của máy cực kỳ ổn định. Đấy, một chiếc máy cực kỳ chất lượng. Phụ kiện theo máy đầy đủ bao gồm mỏ hàn, đồng hồ kẹp mát dây khí bạt tắc kèm một cuộn dây hàn 5 cân. Anh em thực khi nào quan tâm có thể liên hệ trực tiếp con ôm nhé. Cảm ơn tất cả mọi người.